Không ngờ nhật ký ngày tận thế thực sự bùng nổ. May mắn thay, tôi được tái sinh 3 ngày trước ngày tận thế. Đời trước đấu tranh sinh tồn 3 năm, cuối cùng lại chết thảm. Đời này ta muốn giành lại không gian trước. Mở chế độ tích trữ điên rồ. Tôi mở mắt ra, ngồi dậy khỏi giường. Mồ hôi nằm xuống trán, mắt bối rối và tuyệt vọng. Đây là căn hộ trước ngày tận thế. Đinh rong liên tục nhận được âm thanh nhắc nhở tin nhắn văn bản. Lấy điện thoại ở đầu giường. Ngày 14 tháng 9 năm 2019, 32. Hàng chục tin nhắn chưa đọc. Tất cả là về siêu bão. Tin tức dự kiến sẽ đổ bộ vào bờ biển vào sáng sớm ngày 17. Gió dự kiến 16 đến 19. Mưa lớn sẽ kéo dài vài ngày. Không phải tôi đã chết rồi sao? Đinh Rong lại có tin nhắn cảnh báo mới. Thời gian mới nhất 9:37. Tôi vặn mạnh cánh tay. Nỗi đau nhắc nhở đây không phải là giấc mơ. Tôi thực sự được tái sinh. Tái sinh trong bảng xếp hạng siêu mạnh này mở ra tranh chấp ngày tận thế. 3 ngày đầu. Nói chính xác thì chỉ còn 2 ngày rưỡi. Tôi không vui. Bên trong dâng lên vô tận mệt mỏi. Mưa bão. Cực kỳ lạnh, cực kỳ nóng. Mỗi cấp độ của trận động đất là luyện ngục. Có gì đáng để làm lại không? Nhưng tôi đã trở lại. Chẳng lẽ phải chờ chết? Không bao giờ. Đôi mắt mệt mỏi của tôi, mặt dây chuyền ngọc bích đeo trên cổ. Đây là từ khi tôi sinh ra và bị bỏ rơi trong bệnh viện. Sau đó được Dương Vĩ Giao tặng cho hoa khôi Ngô Mộng Giao. 23 năm Ngô Mộng Giao trông như pha lê, không tì vết, da trắng hồng, dường như vẫn còn sống trong những bông hoa rực rỡ, có tự ác đến ngất xỉu. Nhìn thấy Ngô Mộng Giao lấy ra một cây kem từ mặt dây chuyền liếng, tôi hình như nghĩ đến cái gì. Lấy lưỡi dao và cắt ngón tay, đổ hạt máu vào mặt dây chuyền. Mặt dây chuyền phát ra ánh sáng mạnh mẽ, mở mắt ra trong một căn hộ không có cửa chính. Không có bất kỳ đồ nội thất nào ngoại trừ điện và nước. 2 phòng 1 sảnh, khoảng 80 ông vuông. Tòa nhà cao khoảng 3 mét, chỉ còn 10 mét vuông bên cạnh ban công, khu vườn đất đen. Phòng khách trêu bộ đến thời gian ánh sáng và bóng tối. 1:56 đây là không gian tinh tế muốn Ngô Mộng Giao sống. Hay là bị lừa khỏi tay tôi? Rời khỏi không gian, trong đầu có thêm một ngôi nhà. Chỉ cần tập trung, có thể cảm nhận được mọi thứ bên trong. Để làm rõ chức năng không gian, tôi đã làm bài kiểm tra. Ngoại trừ ban công và vườn, những nơi khác đều có chức năng bảo quản, lưu trữ mọi thứ bằng ý thức. Bộ đến thời gian là trạng thái dừng, chỉ cần người vào sẽ tự động giảm thời gian. Nhưng thời gian không còn nhiều, tôi không có thời gian để suy nghĩ về bí ẩn. Nếu sống lại một lần, có không gian trong tay, phải nắm bắt cơ hội đảo ngược kết cục. Kiếp trước chỉ sống được 3 năm, không biết phía sau còn có thảm họa gì nữa. Vì vậy, tôi lấy điện thoại di động lên mạng để kiểm tra loại thảm họa thiên nhiên. Xem Mai Nguyên Đế chết, sống khó quá. Vứt bỏ cảm xúc dư thừa, tôi lấy giấy và bút ra và viết danh sách vật tư. Tôi lớn lên ở trại trẻ mồ côi. Đừng nhìn cô nhi viện bề mặt hòa bình, thực ra sức mạnh sinh tồn rất mạnh. Dần dần hình thành tính cách ích kỷ không bất lợi của tôi. Sinh ra không an toàn, trường tiểu học nhặt rác giấy, trung học cơ sở bán thời gian làm việc giúp người ta bổ sung viết bài. Nhà vệ sinh chỉ cần trả tiền là làm. Xếp hạng cao nhất trong kỳ thi tuyển sinh lên đại học với 5 học sinh trung học. Phí bù giờ mỗi buổi là 200 nhân dân tệ. Tôi là một cái khoan tiền, bán bảo hiểm. Làm chủ chỉ cần không xáo phạm pháp luật đều dám làm. Hơn 10 năm qua, thẻ ngân hàng đã tiết kiệm được tổng cộng 20 vạn. Nghĩ đến việc tốt nghiệp để có được một khoản thanh toán. Bây giờ vô dụng rồi. Tôi gửi tin nhắn nói với phụ huynh tự mình ốm nhập viện, không thể học bù trong một thời gian dài. Hy vọng họ có thể tìm người thay thế kịp thời, đồng thời giải quyết chi phí. Nhân tiện nhắc nhở phụ huynh, bão mạnh 100 năm sắp đến, nhớ tích trữ lương thực và thuốc cấp cứu. Thiên tai xuất hiện không ngừng, chỉ riêng danh sách thuốc đã đầy 3 loại là lớn. Một số loại thuốc không chỉ đắt tiền, không thể mua ở hiệu thuốc. Tôi chụp ảnh, gửi cho nhân viên bán hàng của công ty dược phẩm. Khách hàng mới cần gấp. Tối nay phải giao hàng, xin vui lòng cho tôi một cái giá gãy xương. Trương Siêu dây trở lại, nhận được chưa đầy 5 phút. Điện thoại gọi tới. Danh sách thuốc này thật kỳ lạ. Cô chắc là không đùa chứ? Tiền đã đến. Bên kia chỉ có một yêu cầu tối nay muốn xem hàng. Báo xong điện thoại chuyển khoản 5 vạn tệ, bổ sung quá nhiều vật tư cần chuẩn bị. Tôi cầm chìa khóa ra, vô tình nhìn thấy phiên bản giới hạn A mới trên bàn. Ước gì lấy một miếng đậu phụ đâm chết. Tôi cười để sống thật. Ai biết chạm vào đôi cừu giống như bị hạ đầu. Để đuổi theo hắn, chuyển ra khỏi ký túc xá để thuê phòng học khu đắt tiền. Sáng sớm đến cửa hàng đặc sản xếp hàng mua ai cho hắn ta. Giày của tôi không bao giờ vượt quá 300 tệ. Mua cho hắn ta phiên bản giới hạn hơn 8.000 tệ. Tôi tiêu nó không hề đau lòng. Kết quả là hắn ta nhận được quà và muốn lấy mặt dây chuyền, không chấp nhận hay từ chối lời thú nhận của tôi. Hơn nữa trong ngày bão mang theo hoa cười ăn hết sầm đồng của tôi.
Thiên tai 3 năm, hắn chẳng những không ra tay giúp đỡ. Khi tôi chết băng, hắn lạnh lùng đứng nhìn. Sớm biết vậy, tôi chỉ lấy ai cho chó ăn mà không tặng cho hắn. Lần này muốn xem, không có lương thực và không gian của tôi, hắn và Ngô Mộng Giao có thể sống tốt không? Bão cực mạnh kéo dài nửa tháng, sau đó là 3 tháng liên tiếp mưa lớn. Cả thành phố chìm trong nước. Tôi sống ở tầng 18, mặc dù không bị ngâm nước, nhưng cũng sống rất chật vật. Ra khỏi khu phố, không ngừng nghỉ, tôi đến đại lý xe hơi và thuê một chiếc xe tải. Lần đầu tiên đến cửa hàng An. Nhân viên bán hàng rất ngạc nhiên về yêu cầu trả hàng của tôi. Đây là phiên bản giới hạn mới. Có bao nhiêu khách hàng chờ cướp. Không lo bán đâu. Trả lại hơn 8.600 tệ. Bột gạo, dầu và thực phẩm có thể ăn trong 2 hoặc 3 năm. Muốn gì đàn ông nữa chứ? Lái xe đến cửa ra vào và cửa sổ một đặt 2 chiếc thép không gì dày nhất. Cửa chọn kính chống nổ dày nhất. Chai 600 tệ đảm bảo búa tạ ấm đều không đập được. Bao gồm phí cài đặt hơn 7.000. Để tiết kiệm thời gian, tôi đã đo xong cỡ rồi mới ra ngoài. Hãy để họ gõ, hãy để họ đập. Đời này ai cũng đừng nghĩ cầm dao xông và bắt nạt tôi. Sau đó tôi đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời lớn nhất thành phố. 2 lục địa, 4 thuyền cao su, bộ sơ cứu hỏa hoạn động đất, leo lửa diêu, kính thiên văn dây leo, đèn pin chống thấm nước radio, bộ sạc năng lượng mặt trời công suất cực lớn. Vật tư cứu mạng không thể cầu thả, tất cả đều phải có chất lượng tốt. Với khách hàng lớn, chàng trai trẻ cố gắng giới thiệu quần áo, túi ngủ chờ hôm nay làm hoạt động. Giảm giá toàn trường, đảm bảo chất lượng làm bạn hài lòng. Có loại nào chống lạnh âm 60 đến 70 độ không? Cậu bé giật mình. Đây là miền Nam. Mùa đông có thể mặc áo cộc tay. Tôi sắp đến Bắc Cực để nghiên cứu khoa học. Thấy tôi không giống như trò đùa, nói với tôi có quần áo chống lạnh vùng cực. Sử dụng với túi ngủ xác ướp. Hoàn toàn chịu được, giá cả đắt hơn. Hơn nữa hàng hóa ở tỉnh khác. Tôi yêu cầu họ gửi chuyển phát nhanh ngay lập tức, đảm bảo chiều mai có thể đến. Anh trai tôi hỏi 2 bộ, đã chi hơn 6.000. Cửa hàng đồ dùng ngoài trời chi thêm 12.000, kéo đầy xe hàng, lợi dụng người không chú ý thắt chặt không gian. Không ngờ nhật ký ngày tận thế lại đến. May mắn thay, tôi được tái sinh 3 ngày trước ngày tận thế. Đời trước đấu tranh sinh tồn 3 năm, cuối cùng lại chết thảm. Đời này tôi muốn nắm lấy cơ hội đầu tiên, lấy lại không gian, mở chế độ tích trữ điên rồ. Trước tiên tôi sẽ đến quy mô thành phố, cửa hàng ngoài trời lớn nhất, mua 2 tàu tấn công, 4 thuyền cao su, ngoài ra còn có bộ sơ cứu động đất và leo lửa diêu, kính thiên văn dây leo, đèn pin chống thấm nước radio và các mặt hàng như bộ sạc năng lượng mặt trời công suất cực lớn. Tranh thủ không ai chú ý, tôi nhanh chóng đưa những thứ này vào không gian. Sau đó tôi đến một vài trạm xăng gần đó, quản lý để có được 500 lít xăng. Tôi lại đến cửa hàng cung cấp bảo mật, mua 3 căn nhà, dịch vụ nhà ở và 2 khoản thế chấp, không kịp thở. Tôi lái xe ra ngoại ông, thị trường mua sắm bán buôn lớn nhất. Ở đó tôi mua áo lông vũ, áo khoác quân đội các mi áo len, quần áo ấm khăn quàng cổ, găng tay vớ, giày chống trượt tuyết, giày thể thao nhẹ, giày giữ nhiệt, dép lê, 5, chỉ tập trung vào chất lượng. Ngoài ra còn mua chăn điều hòa, 8 kg và 10 kg chăn lông vũ và chăn bông lớn mỗi cái 3 cái, dầu gội đầu sữa tắm, khăn vệ sinh bột giặt, khăn giấy, kem đánh răng, bàn chải bình giữ nhiệt bật lửa, túi nước nóng cao su và các vật dụng hàng ngày khác cũng không thể ít hơn. Túi giữ ẩm đã mua 20.000 miếng trong thời tiết cực lạnh. Đây là cứu mạng. Đèn dầu hỏa thủy tinh và đèn ngựa chống thấm nước và chống gió cũng bị tôi bỏ vào túi. Thứ này bền hơn nến nhiều. Rượu hồng lò rượu, lò gaxi di động cũng lấy hết. Nghĩ đến không gian có điện, tôi lấy thêm mấy cái lò điện tử nữa. Nước khử trùng thuốc trừ sâu, máy lọc nước uống, nước khử trùng, VV. Tôi đã mua tất cả các mặt hàng có thể nghĩ đến. Sau đó tôi đến khu trái cây, mua đủ loại trái cây. Mua những vật tư này tổng cộng tốn 38.000 tệ. Khi ra khỏi chợ, trời đã tối rồi. Trên điện thoại có mấy cuộc gọi nhỡ. Tất cả đều là tin nhắn WeChat từ Trương Siêu, nói hàng đã sẵn sàng. Tôi lái xe xuống dưới nhà anh ta, chỉ thấy 20 mấy thùng các tông lớn hàng hóa. Đây đều là thuốc cứu mạng trong thiên tai. Mặc dù chi phí hơn 40.000, nhưng nó làm cho tôi cảm thấy tốt hơn rất nhiều. Sau khi chuyển thuốc lên xe, lái xe đến góc gần đó, sau đó đưa thuốc vào không gian. Về đến căn hộ thì gần 9 giờ rồi. Tôi sẽ vào không gian ngay lập tức, sắp xếp những vật tư lộn xộn đó. Để tiết kiệm không gian nhiều nhất có thể, tôi xếp từng lớp vật tư lên mái nhà. Tiền thật là không tiêu. Tổng cộng đã chi hơn 120.000 trong ngày. Vừa dọn dẹp xong tôi đột nhiên bị một lực lượng đá một cái, cả người rơi ra khỏi không gian. Bị đá, tôi cố gắng vào lại.
bị chặn bởi một rào cản vô hình. Không gian nằm mắng nuốt hết đồ dùng của tôi rồi. Tôi toát mồ hôi lạnh, nhanh chóng kiểm tra bằng ý thức, không gian vẫn còn đó, vật tư cũng ở đây. Tôi cố gắng lấy đồ bằng tâm trí, trong tay có thêm một viên than đá, làm ướt một vòng bằng tâm trí, tìm thấy bộ đến thời gian ánh sáng và bóng tối ở trạng thái không. Tôi sẽ hiểu ngay. Hóa ra không gian chỉ có thể ở lại 2 giờ. Tốt hơn là không có gì. Tôi đi tắm xong đã qua sáng sớm rồi. Tôi nhìn vào không gian, 2 giờ mới thanh toán rồi. Lúc này mới hơi thở phào nhẹ nhõm. Tôi nằm trên giường rất lâu không ngủ được. Ngay cả khi ngủ cũng ngủ rất không an toàn. Lại mơ thấy mình bị đám người đó đuổi giết. Các người đừng động vào tôi, đập mạnh vào người tôi. Tôi bị đánh thức, ra mồ hôi lạnh. 5 giờ sáng, bên ngoài trời vẫn còn tối. Tôi vào không gian để xem hàng tồn kho bị ép. Điều này mới làm tâm trạng bình tĩnh lại. Tôi không ngủ tiếp, mà là lấy chìa khóa xe, đến chợ bán buôn nông dân lớn nhất. Mua rau, gia vị thịt 5, thêm 70.000 nữa. Sau đó tôi lái xe đến một góc yên tĩnh, thu nhập vật liệu vào không gian. Nhận được thông báo vào buổi chiều để đối phó với cơn bão mạnh sắp tới. Trường tạm thời nghỉ 3 ngày. Thời gian khác lại cụ thể sẽ được thông báo riêng. Học sinh cổ vũ, bị đau lưng ra ngoài cuộc sống về đêm, ăn mừng trước cơn bão. Nhưng những gì họ không biết là bão mùa này có thể làm cho họ sau này vĩnh viễn không thể lên lớp được nữa. Không ngờ khủng hoảng ngày tận thế thực sự đầy đủ. Mây đen, gió lạnh thổi lên. Tôi thức dậy từ cơn ác mộng, nhịp tim như trống, nhìn lên. Những con số trên lịch nhắc nhở tôi 3 ngày trước ngày tận thế. May mắn thay, tất cả các vật tư tôi đã chuẩn bị trước. Sau 12 giờ sáng, cập nhật hẹn giờ cho thấy 130 phút còn lại. Điều này có nghĩa là thời gian có thể tích lũy. Trong tay có lương thực, lại có không gian để sống. Tôi lo lắng về thảm họa thiên nhiên sắp không thể không thêm chút tự tin. Một đêm không mơ, ngày hôm sau bị điện thoại đánh thức. Cửa thép không gì đến rồi. Tôi bảo sư phụ lắp cho tôi cánh cửa chất lượng tốt nhất. Mất chưa đầy 2 tiếng, cửa và kính đều đã lắp xong rồi. Tôi thấy ngôi nhà vững chắc này, nhẹ nhõm. Lúc này điện thoại đổ chuông, là Dương Vĩ gọi. Anh Ký, hôm nay là sinh nhật tôi. Khi nào em đến? Giọng nói của Dương Vĩ bên kia điện thoại nhẹ nhàng ánh nắng mặt trời, cùng với tiếng cười náo nhiệt của nhiều người. Tôi cười. Anh chờ đợi rõ ràng thích Ngô Mộng Giao, nhưng lại cố tình dụ dỗ tôi, nhưng thèm món quà bất ngờ của tôi. Qua điện thoại đều có thể nghe thấy giọng nói ngọt ngào của Ngô Mộng Giao. Trong lòng tôi một lúc, làm sao Ngô Mộng Giao biết mặt dây chuyền của tôi có không gian? Từ thái độ bất lực, chắc là không biết bí mật này. Gọi điện thoại là do Ngô Mộng Giao làm. Dương Vĩ ở tầng 8, nhưng tôi đã không đi xuống. Lát nữa Dương Vĩ lại gọi điện thoại. Tôi không nói hai lời trực tiếp bơ lắc. Thời tiết vẫn còn oi bức, nhưng tiền đồn bão mạnh đã đến. Thỉnh thoảng có tiếng huýt sáo trên đường phố. Điện thoại của Đinh Dòng nhận được tin nhắn. Tin nhắn mới nhất nhắc nhở báo dự kiến sẽ đến lúc 9 giờ tối nay. Tôi bị sốc. Sao lại sớm thế? Lúc này công ty cho thuê xe cũng gọi điện thoại. Công ty cho thuê xe gọi điện báo bão sớm. Công ty nghỉ phép, trả xe trước 3 giờ chiều. Khi tôi đồng ý trả xe thì đã 4 giờ rồi. Báo gào thét, thổi khắp nơi. Ông chủ rất tốt, kiểm tra không có vấn đề gì, trả lại tiền đặt cọc 2.000 tệ. Trên đường về căn hộ, tôi mua 2 con gà. Đến lúc đó đặt vào không gian, gà đẻ trứng gà đẻ trứng gà. Tôi là một thiên tài nhỏ thông minh. Thiên tai không thể xảy ra trong một sớm một chiều, mà là thời gian đẹp. Đáng tiếc người ta nhanh nhẹn bắt được. Trở về căn hộ, tôi lập tức đặt 2 con gà vào không gian. Tôi vừa ra khỏi không gian, 2 con gà sẽ bị đá ra và đập xuống đất, suýt chết. Đầu tiên tôi chán nản, sau đó là sung sướng. Có vẻ như không gian không chỉ có giới hạn thời gian. Miễn là tôi không ở trong đó, các sinh vật sống khác cũng không thể để lại. Điều này có nghĩa là người khác không thể lấy đi. Sau đó cầm máy tính lên, điện thoại máy tính bảng liên tục tải xuống thông tin. Nhạc phim khác nhau, kỹ năng sống, công thức nấu ăn, bản đồ ngoại tuyến, sơ cứu thảm họa. Ứng dụng mua sắm đột nhiên bật lên tin nhắn vận chuyển. Lúc này tôi mới tỉnh dậy như mơ. Tôi quên mất bộ đồ chống lạnh vùng cực mua trên mạng. Lẽ ra phải đến vào tối hôm qua, nhưng ông chủ giao hàng không kịp thời cộng với chuyển phát nhanh bị trì hoãn. Tôi vừa đến điểm nhận hàng chuyển phát nhanh. Tôi sẽ gọi ngay. Trạm chuyển phát nhanh trả lời báo đã đến rồi. Bây giờ không thể giao hàng được, phải đợi sau bão mới có thể gửi. Thật sự cần gấp, bạn có thể đến lấy trước 6 giờ. Lúc này tiếng gọi bên ngoài cửa sổ rất lớn. Cây cối trong cộng đồng lắc lư điên cuồng. Báo mưa lớn, điểm chuyển phát nhanh sẽ bị ngập, không có quần áo chống lạnh cực,
không thể sống sót ở nhiệt độ âm 60 đến 70 độ. Tôi không thể mở mắt trước gió. Rất nhiều rác và giấy bị cuốn lên trời. Tôi thở hổn hển chạy đến trạm chuyển phát nhanh. Do giao hàng bị trì hoãn trong ngày bão, ở đâu cũng có núi chuyển phát nhanh. Tôi không thể thở được. Tuyệt vọng tìm kiếm. May mà chuyển phát nhanh đủ lớn, gửi hơn 10 phút cuối cùng cũng tìm được. Bên ngoài bão mạnh hơn rồi. Trời tối quá. Tôi không biết, tôi tưởng là buổi tối. Tôi cắn răng và ôm một miếng lớn để rời đi. Vừa ra khỏi cửa, một cơn bão bất ngờ ập đến. Cả người tôi bị cuốn bay. Nói muộn thì nhanh. Người đàn ông đứng bên cạnh xe tải nhanh chóng đưa tay ra và nắm lấy tôi. Người đàn ông rất ổn định, kéo tôi ra. Tôi nhanh chóng cảm ơn. Âm thanh bị bão cuốn đi. Dưới ánh đèn, lúc này tôi mới nhìn rõ khuôn mặt của anh ta. Đen cộng với quần dây lưng, đầu những năm 20, với kiểu tóc xẻ tà sạch sẽ. Rất cao, ít nhất là trên 1m85, một đôi chân dài nghịch thiên. Người đàn ông lấy rất nhiều chuyển phát nhanh, đổ đầy xe. Nhìn thấy tôi lo lắng muốn rời đi, hơi do dự một chút. Cô sống ở đâu? Tôi sống ở khu Hắc Kỳ. Có thể đưa tôi một đoạn không? Có thể trả tiền xe. Người đàn ông gật đầu mở cửa xe. Hàng sau đầy. Tôi mở cửa trước, tìm thấy một bé gái ngồi trên ghế phụ, 4 hoặc 5 tuổi, một khuôn mặt trắng bệch, mặc váy hồng, đôi mắt đốm nho đen nhìn tôi. Người đàn ông mở miệng năm nào cũng để chị gái ông nhà tôi, năm nào cũng ngồi trên đùi, chuyển phát nhanh nhét vào chân. Gió hú. Đường phố xa. Nữ sinh mặc váy ôm chặt cột điện thoại, nhìn miệng đang kêu cứu. Hai cây em rất gần. Vài phút đến cửa tiểu khu. Tôi chuyển 2.000 tệ. Cảm ơn anh ấy đã cứu tôi. Giọng người đàn ông lạnh lùng. Không cần. Thấy anh ta không nhận, tôi cũng không khoa trương, chỉ là nhắc nhở rằng báo có thể mất nước và mất điện. Trước khi quá muộn, anh có thể tích trữ thêm một chút bột gạo, dầu và thực phẩm. Tôi ôm chuyển phát nhanh chạy vào khu phố trong gió. Hạt mưa như hạt đậu rơi xuống. Tôi ra khỏi thang máy. Ai biết ngẩng đầu lên thì thấy Dương Vĩ và Ngô Mộng Giao đứng trước cửa nhà. Sao em mới về? Dương Vĩ ngữ khí thiếu kiên nhẫn. Chúng tôi đã đợi em rất lâu rồi. Không ngờ thảm họa ngày tận thế lại bùng nổ như vậy. Nhưng điều đáng sợ trong ngày tận thế không phải là thảm họa, mà là ngày tận thế. 3 ngày trước, tôi đã chuẩn bị trước mọi thứ, thay thế bằng cửa ra vào và cửa sổ chất lượng tốt nhất. Ngay khi tôi lấy xong chuyển phát nhanh về, nhưng lại nhìn thấy Dương Vĩ và Ngô Mộng Giao đang đứng trước cửa nhà tôi. Sao bây giờ em mới về? Giọng điệu của Dương Vĩ đầy thiếu kiên nhẫn. Chúng tôi đã đợi em lâu rồi. Nhìn thấy hai người này, trong đầu tôi không khỏi hiện lên kiếp trước. Những gì họ đã làm với tôi, cảnh bắt nạt và xem lạnh. Đời này, họ còn muốn cướp không gian mặt dây chuyền của tôi. Không thể nào trong đời này. Vẻ mặt tôi lạnh lùng hỏi có việc gì. Dương Vĩ bị phản ứng của tôi nghẹn ngào một chút. Trước đây tôi luôn nhiệt tình với hắn, bây giờ thật lạnh lùng. Hắn vô thức hỏi sinh nhật của anh. Sao em không đến? Không quen với anh, tại sao phải đi? Ngô Mộng Giao nhìn tôi từ trên xuống dưới, mỉm cười nói. Hôm nay là sinh nhật của học trưởng, mọi người đều là cựu sinh viên, cùng nhau tụ tập. Tôi đang chế giễu cậu, cậu có bị điếc không? Không nghe thấy tôi vừa nói không quen, sinh nhật của anh ấy có liên quan gì đến tôi? Buổi trưa sinh nhật đã qua rồi, muốn tôi lên tầng 8, chỉ là muốn lừa gạt không gian của tôi. Dương Vĩ cảm thấy mặt mũi không được, tức giận nói Đặng Hắc Kỳ. Ý cô là sao? Anh và cô ấy đeo nhẫn đôi, lại liên tục mời tôi đến nhà anh. Anh muốn đặt chân lên 2 chiếc thuyền, đừng mơ tưởng nữa. Tôi không có ý đó với anh. Dương Vĩ tức giận muốn chết, tức giận nói Mộng Giao. Chúng ta đi. Ngô Mộng Giao lại không muốn đi. Cô ta cắn răng cố gắng chống đỡ nụ cười nói anh ý. Mặt dây chuyền cậu mang theo rất đẹp, không biết mua ở đâu. Tôi tháo mặt dây chuyền xuống và hỏi muốn à? Mắt Ngô Mộng Giao sáng lên, có thể chuyển nhượng được không? Tôi thực sự đập mặt dây chuyền xuống đất. Thích của cậu làm tôi cảm thấy ghê tởm. Sau đó tôi nhấc chân lên mạnh mẽ đạp vài cái. Sau khi ràng buộc không gian, mặt dây chuyền mất đi độ bóng ban đầu, trở nên mờ, vẫn không có ích gì. Trái tim độc ác, nếu không trực tiếp tiêu diệt nó, ai biết Ngô Mộng Giao sẽ làm chuyện gì. Bạn gái bị bắt nạt. Dương Vĩ rất tức giận, nói xấu tôi. Cút đi, đừng cản mắt tôi. Dương Vĩ sắc mặt đen như đáy nồi, kéo Ngô Mộng Giao giận dữ rời đi. Lúc này tôi mới mở cửa thép không gì vào nhà. Sau khi vào nhà, tôi vào bếp bận rộn, bắt đầu nấu ăn. Mỗi món ăn đều làm đầy một phần lớn, sau đó hấp vào không gian. Tranh thủ bão mưa lớn vừa đến,
Mỗi gia đình đều có kế hoạch thu hoạch lương thực, phải làm các món ăn có hương vị càng sớm càng tốt. Sau này cũng không dám tùy tiện bật lửa, tránh việc thu hút người khác. Mãi đến sáng sớm mới dừng lại. Sau đó tôi đi tắm nước nóng. Trong cơn mơ màng, tôi bị đánh thức bởi tiếng máy khoan điện. Kéo rèm cửa ra, bên ngoài trời tối. Bão và mưa lớn đan xen và gầm rú. Tôi tưởng trời còn chưa sáng, mở điện thoại ra xem. Uy chất tiêu diệt tà ác đánh bom không ngừng. Nhóm nhỏ và nhóm lớp tin nhắn chưa đọc. 99, nhiều người đang vui mừng trước sự xuất hiện của bão. Bắn ra cửa cuối cùng không cần 996 học nữa. Sinh cũng có thể về nhà nghỉ lễ. Nhóm, nhiều người đã gửi hình ảnh hoặc video về cơn bão. Cây bạch dương xanh bị bật gốc. Xe sang bị đập vỡ. Nhiều người bắt đầu nhận ra tình hình không đúng. Sở thích không chạm vào thức ăn. Nói ta làm cảm thấy thức ăn siêu thị hết rồi. Tiếng khoan điện liên tục không ngừng, hình như là từ bên cạnh. Tôi hơi bối rối. Cầu thang 3 hộ. 2 hộ còn lại hoàn toàn không có người ở. Kiếp trước ngập đến lầu 2. Người dân bị buộc phải ra ngoài không đợi được cứu hộ. Thế là nảy ra ý tưởng phòng chống. Gõ cửa và vào. Lúc đầu vẫn có thể chung sống hòa bình. Khi thực phẩm ngày càng khan hiếm, mắt cũng ngày càng âm thầm tính toán. Nhiều lần lén cậy cửa nhà tôi vào giữa đêm. Lần này tôi mua diều cứu hỏa. Chỉ cần bọn họ dám cậy, tôi sẽ gửi họ đến với Chúa. Không chỉ là tiếng khoan điện, hình như còn có tiếng trẻ con nữa. Tôi mở cửa và đi ra ngoài. Chỉ thấy cánh cửa năm 1801 mở ra. Cửa thép không gì mới đặt bên cạnh. Người đàn ông trẻ tuổi mặc quần dây lưng đang khoan lỗ vào tường. Nghe tiếng mở cửa, hắn quay lại nhìn. Sao tôi không nghĩ vậy? Năm 1801 không chỉ chuyển đến cư dân mới, hơn nữa còn là giúp đỡ tại điểm chuyển phát nhanh. Người đàn ông trẻ, hắn cũng có chút ngạc nhiên. Sau khi gật đầu với tôi, hãy tiếp tục làm việc. Người đàn ông đẹp trai lạnh lùng, cao và gầy. Dưới quần áo có thể nhìn thấy những đường cơ bắp, có thể làm cho người ta cảm thấy rất mạnh mẽ. Tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Sau khi chào xong vội vàng ngủ về phòng. Cuộc đời này khác rồi, không chỉ bao đến sớm. Có hàng xóm mới. Có người bình thường nào không? Sẽ lắp 3 cửa thép không gì. Không ngờ khủng hoảng ngày tận thế thực sự bùng nổ. Trong ngày tận thế, sợ hãi không phải là thảm họa, mà là trái tim. Lời khuyên là khác nhau. Không chỉ có bão sớm, có hàng xóm mới. Và chính là người đã cứu tôi ở trạm chuyển phát nhanh trước đó. Nhưng anh ta có chút bất thường. Vừa chuyển đến thì trực tiếp niêm phong 3 cửa thép không gì. Hành động kỳ lạ này như tiếng chuông báo động trong lòng tôi. Tôi khóa chặt cửa nhà. Hòa thuận với nhau là tốt nhất, nhưng cảnh giác không thể thiếu. Mặc dù anh ấy đã cứu tôi, nhưng sau tất cả, trước thiên tai, với sự suy đồi đạo đức của ngày tận thế, ai có thể đảm bảo hắn giữ nguyên tâm ban đầu? Gió như một con thú điên cuồng. Tiếng gầm liên tục đập vào tường. Mưa lớn như vô số cây kim nhọn đâm mạnh vào kính chống nổ. Âm thanh bệnh nhân bật lại. Chỉ một đêm, thế giới dường như bị nước nuốt chửng. Đường phố đầy mưa, xe bị ngâm nước. Trong sự hỗn loạn này, nghe thấy tiếng khóc của trẻ con. Lúc đầu tôi không quan tâm. Sau khi xử lý rác, công lý sẽ được trả lại. Vừa về phòng, tôi nghe thấy tiếng khóc từ bên cạnh. Tôi nghe tiếng khóc của đứa bé có gì đó không ổn. Do dự một lát, tôi đi về phía phòng năm 1801. Giơ tay gõ cửa. Cửa thép không gì giống như một rào cản lạnh lẽo. Tiếng gõ cửa của tôi bị nuốt chửng trong đó. Hồi lâu bên trong cửa truyền đến một trận tiếng. Sau đó nhấp vào. Cửa từ từ mở ra. Khuôn mặt nhỏ bé, nước mắt khắp nơi. Trong ánh mắt tràn đầy sợ hãi và thỏa mãn. Chất nôn ở khóe miệng vẫn còn dấu vết. Má đỏ không bình thường. Tôi đưa tay chạm vào trán con bé. Sức nóng đó dường như có thể làm bỏng tay tôi. Niên Niên, sao em lại khóc? Bố em đâu rồi? Tôi hỏi nhẹ nhàng. Nó khóc. Giọng nói khàn khàn trả lời anh trai mất tích rồi. Bàn tay nhỏ bé không ngừng lau nước mắt, làm người ta đau lòng. Tôi nhẹ nhàng xoa dịu. Sẽ không phải đâu. Có lẽ anh ta vừa đi ra ngoài, sẽ sớm quay lại. Nếu không đi đến nhà chị Niên. Niên do dự một lúc, cuối cùng cũng gật đầu. Đưa con bé về nhà và đo nhiệt độ. Đốt đến hơn 39 độ. Tôi nhanh chóng lấy thuốc cảm lạnh ra. Lại viết một tờ giấy dán trên cửa phòng năm 1801. Sợ gia đình con bé trở về lo lắng. Nghe tiếng gió hú bên ngoài, bão gầm rú. Trong lòng tôi tràn đầy nghi ngờ đối với nhà bên cạnh. Ra ngoài trong thời tiết xấu thế này, vô thức tự tìm đường chết. Bão đã tải cửa hàng, tín hiệu tivi đã biến mất từ lâu rồi. Niên Niên cuộn tròn trên ghế sofa, cơ thể hơi run. Sự sợ hãi viết trên mặt. Tôi không thể không nghĩ, thời gian cô đơn bị bỏ rơi khi còn nhỏ. Mặc dù không giỏi chăm sóc trẻ em, nhưng vẫn lấy máy tính bảng ra, mở phim hoạt hình đã tải xuống. Sự quyến rũ của phim hoạt hình làm cho khuôn mặt của con bé có một chút tinh thần.
Tôi ngồi bên cạnh nó lướt điện thoại. Tin nhắn chưa đọc đến như thủy triều. Tin tức của Dương Vĩ đặc biệt chói mắt. Hôm qua là lỗi của tôi. Đừng giận. Tôi rất mong em đến dự sinh nhật tôi. Tôi thực sự thất vọng vì em không đến. Nhìn những lời dối trá này, trong lòng tôi cười. Gã này trông giống người, nhưng thật sự yếu đuối. Có rất nhiều người trong bữa tiệc sinh nhật của hắn. Trong nhà bây giờ sợ là ngay cả lương thực cũng không còn. Mì gói duy nhất, bánh quy cũng không đủ mở miệng để ăn. Còn có mấy cái yêu cầu thêm bạn bè. Tất cả đều đến xin cơm, nghĩ bằng ngón chân. Đều biết là Dương Vĩ tìm người giúp đỡ. Tôi không ngần ngại bỏ qua tất cả. Có 2 phụ huynh gửi tin nhắn cảm ơn tôi đã nhắc nhở họ đến siêu thị dự trữ hàng. Một trong số họ còn gửi phong bì màu đỏ. Tôi không nhận. Dù sao trong ngày tận thế này, tiền như giấy vụn. Tin nhắn trong nhóm liên tục cuộn. Có người khoe bữa tiệc hải sản, có người ăn lẩu trong ngày bão còn phơi nắng, còn có người cạnh tranh để tích trữ hàng, vui nhộn. Nhưng họ không biết gì về thảm họa sắp tới. Trong trường hợp bão và mưa lớn này kéo dài nửa tháng, các nước xâm lược có giải cứu mới, nhưng môi trường khắc nghiệt lại. Khi hết thức ăn, những người này sẽ trở thành mục tiêu cướp bóc của người khác. Những người sống bằng đồ ăn mang đi, người trẻ không bao giờ nấu ăn bắt đầu đi khắp nơi để nhờ giúp đỡ. Có người nói không lấy được mì gói, chỉ mua mì trắng nhưng không có nồi. Có người bắt đầu đổi hàng, đổi mì ăn liền bằng mặt nạ. Cũng có người trả lời. Tin tức đến, tôi nhanh chóng chuột màn hình. Đột nhiên nhìn thấy một video chuyển tiếp, xe bị lũ cuốn đi. Lính cứu hỏa dũng cảm giải cứu, bị gió nuốt chửng. Video tương tự từng cái một. Có niềm vui thành công, nhiều hơn là nỗi đau thất bại. Trái tim tôi nặng trĩu, đang muốn tắt điện thoại. Điện thoại của Dương Vĩ lại hiện ra. Tôi không ngần ngại bơ lắc. Ngay sau đó số lạ vang lên. Không cần đoán cũng là bạn của Dương Vĩ. Đời này tôi tuyệt đối. Tôi không bao giờ cho phép bất cứ ai lấy một hạt thức ăn từ tôi. Tắt điện thoại, thấy Niên Niên ngủ trên ghế sofa, thân thể vẫn cuộn tròn. Nhiệt độ cơ thể giảm xuống 38 độ. Tôi biết bộ tài chính bị lộ, Niên Niên không thể nấu ăn ngon. Vì vậy, lấy ra chậu trồng và đất trồng, gieo hạt giống, trồng khoảng 20 chậu. Sau đó đưa chúng vào không gian, ban công còn chưa kịp rửa tay. Tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên. Giọng nói Đặng Hắc kỳ lạ và chói tai. Nếu đoán đúng, chắc là con chó của Dương Vĩ. Hình như đói quá, thường thích nấu ăn như vậy. Cô có thể chia cho chúng tôi một cái gì đó không? Chúng tôi có thể mua gấp đôi không? 5 lần giá. Cô nhanh chóng nộp đơn thông qua bạn bè. Chúng tôi chuyển tiền cho cô. Mọi người đều là bạn. Sau này nhìn lên không thấy cúi đầu gặp nhau. Đừng làm thế. Người bên ngoài càng nói càng khó nghe, thậm chí bắt đầu ghé thăm. Tôi không ngần ngại lấy dao làm bếp ra. Ánh mắt kiên định đi về phía cửa. Không ngờ khủng hoảng ngày tận thế lại ngắn. Nhưng ngày tận thế đã ra lệnh. Điều con người sợ hãi không phải là thảm họa, mà là trái tim. Lúc này ngoài cửa truyền đến tiếng đạp cửa. Không cần suy nghĩ, tôi cầm một con dao làm bếp lên. Ánh mắt kiên định đi về phía cửa. Đột nhiên mở cửa, nâng túi lên hỏi là ai đá. Ngoài cửa có 3 ông lớn đứng. Vốn là nghe thấy tiếng cửa còn lộ ra một nụ cười. Nhưng tôi thấy một con dao làm bếp đang tiến về phía tôi, lập tức xuống phân tán khắp nơi tránh không cáp treo. Cô điên à? Tôi chặn cửa, nhìn lạnh lùng. Tôi không có đứa con trai như anh. Biểu tình của mọi người trở nên sai ác. Sau khi phản ứng lại, tức giận mắng Đặng Hắc Kỳ. Ý cô là sao? Tôi lạnh lùng đáp lại. Tôi cũng không phải là mẹ của các anh. Tại sao phải quan tâm đến việc ăn uống của anh? Lại ghé cửa, tôi sẽ làm các anh thành đồ uống. Đời trước, tôi đã trải qua 3 năm cuối đời. Đã thấy điều tồi tệ nhất của nhân loại. Nhìn thấy cách tôi giết người. Họ đều sợ hãi, da đầu tê. Chúng ta là bạn. Ngoài ra, không phải là chúng tôi không trả tiền. Hừ, tôi cười lạnh một tiếng. Đừng nói nhà tôi không có thức ăn. Nếu có, tôi thà cho chó ăn còn hơn cho các anh. Các người nói gì về tôi? Cứ tưởng tôi không biết. Nếu coi thường tôi thì đừng đến tìm tôi. Tại sao đói 2 bữa lại yếu đuối? Nói với Dương Vĩ, đừng vừa ôm hoa hậu vừa tìm tôi muốn ăn. Ăn cơm mềm còn muốn giả vờ cao, không xấu hổ. Lại dám đánh ý của tôi sẽ đăng lên diễn đàn của trường. Và trong cộng đồng, xem anh ta còn mặt mũi không. Cô chờ xem. Đâm vào tường, dọa sợ đến nỗi họ bỏ chạy. Hành động này có lẽ có thể làm cho họ trong một thời gian không dám đến nữa. Sau khi đóng cửa, tôi phát hiện Niên Niên đã bị đánh thức. Nước mắt rơi, nằm trên ghế sofa, run rẩy.
Tôi tự mình an ủi nói yên lặng đừng sợ. Đó là những người xấu. Chị gái đã đuổi họ đi rồi. Tôi sờ sờ trán con bé, phát hiện bị nóng, nghe bụng nó gầm gừ. Tôi hỏi có muốn ăn gì không? Nhiên Nhiên đầu tiên gật đầu, sau đó lại lắc đầu hỏi anh trai. Năm 1801 vẫn chưa về, tôi lấy cớ vào bếp bận rộn, lấy ra một bát cháo thịt nạc trứng bảo quản từ không gian. Nhiên Nhiên đó rồi, nhìn tôi trong khi ăn, dường như sợ tôi sẽ đột nhiên nổi giận. Nhạy cảm quá, chắc là môi trường gia đình không tốt. Tôi vuốt ve đầu con bé, đưa cho nó một cây kẹo mút, cảm ơn chị. Nhiên Nhiên rất ngoan ngoãn ngồi trên ghế sofa. Tôi mở điện thoại để duyệt thông tin, nhìn thấy Dương Vĩ trong nhóm nhờ giúp đỡ. Dương Vĩ mặt trời đẹp trai, rất nổi tiếng ở trường, giỏi ngụy trang, rất nổi tiếng. Hơn nữa trong khu có rất nhiều sinh viên. Tin của hắn nhanh chóng nhận được phản hồi. Tôi có bánh mì và nồi tự làm nóng ở đây, sư huynh có thể đến lấy nếu cần. Mở ảnh đại diện của người đẹp này ra, hóa ra cô ấy là người thuê nhà ở tầng 12. Tôi nhớ cô ấy là sinh viên kế toán, trông nhỏ nhắn và dễ thương, cũng là một trong những tín đồ. Nguyện Triệu. Không có gì để nói. Nhưng có thể cô ta không ngờ, đi trước không chỉ là một, mà là một nhóm người. Tôi đã suy nghĩ một chút, gửi một tin nhắn đó trong nhóm. Đáng tiếc mặt mũi của tôi không đủ lớn, không ai trả lời. Sau đó tôi đề nghị dùng 20 tệ, đổi lấy yêu cầu mì ăn liền hoặc bánh mì. Kết quả vẫn không ai để ý. Bão bên ngoài cửa sổ, nước đọng trên đường phố ngày càng cao. Đây thực sự là cơn bão mạnh nhất trong 100 năm. Trong lòng nhiều người đã bắt đầu bối rối. Bầu không khí trong tuyết cũng không náo nhiệt như buổi sáng. Yên lặng ngủ lại. Tôi sợ con bé bị lạnh, đắp chăn cho nó. Lúc này, tiếng gõ cửa liên tục. Âm thầm xác nhận là sau năm 1801. Tôi mở cửa. Năm 1801 đứng ở cửa, ướt đẫm, trong tay cầm tờ giấy dán trên cửa. Nhiên Nhiên đang ở chỗ cô. Tôi gật đầu. Nhiên Nhiên cảm lạnh sốt. Tôi đã cho nó uống thuốc rồi, cơn sốt đã giảm rồi. Anh có thể đưa con bé trở lại và tiếp tục dùng thuốc cảm. Năm 1801 có chút ngạc nhiên. Cô biết y thuật. Tôi đạt đến một chút hiểu biết. Hắn vào nhà, chạm vào trán. Tôi tưởng anh ấy sẽ mang đi ngay lập tức. Không ngờ anh ta nói làm phiền. Tên tôi là Ngô Cảnh Niên, đây là em gái tôi. Tối qua mới chuyển đến nhà, không có gì cả. Bão không thể dừng lại trong thời gian ngắn. Tôi phải ra ngoài chuẩn bị hành lý. Nhiên Nhiên có thể tạm thời ở lại đây không? Tối tôi đến đưa đi. Ngạc nhiên, không ra ngoài trong một ngày bão lớn như vậy. Nhưng tốt hơn là ra ngoài tìm kiếm hơn là đánh tôi. Năm 1801 nhìn quanh phòng khách một vòng. Cảm ơn cô đã giúp tôi chăm sóc Nhiên Nhiên. Hôm qua anh cũng đã giúp tôi. Tôi rất vui vì tôi đã cắt đầu dự trữ đi từ lâu rồi. Hắn gật đầu, rồi bỏ đi. Ai biết năm 1801 vừa rời đi, sau đó mất điện. Sau khi đóng cửa, tôi bước vào không gian. Điện trong không gian không ngừng. Điều này làm tôi không khỏi cảm thấy một tia vui mừng và thêm niềm tin vào ngày tận thế đen tối trong tương lai. Trái tim khó đoán, ngay cả khi đối mặt với trẻ em, tôi cũng rất cẩn thận. Buổi tối tôi nấu mì bắp cải, thêm một cái xúc xích dăm bông, ăn trong im lặng. Sau khi quen dần, Nhiên Nhiên không còn sợ hãi nữa. Chị gái làm rất ngon. Anh trai luôn nấu cơm. Năm 1801 mới ngoài 20 tuổi, không biết nấu ăn cũng là bình thường. Thấy con bé thèm ăn, tôi cho thêm nửa bát nữa. Chưa tới 6 giờ, trời đã hoàn toàn tối rồi. Tiểu khu Hắc Kỳ mặc dù địa hình tương đối cao, nhưng nước đọng đã được chuyển đến cổng cộng đồng. Trong nhóm vẫn náo nhiệt, nhưng lượng thức ăn phơi nắng giảm đáng kể. Bão hoành hành và mất điện, cuối cùng cũng khiến mọi người cảm thấy sợ hãi. Tâm trạng căng thẳng bắt đầu tràn ngập. Không ngờ khủng hoảng tận thế thực sự bùng nổ. Mây đen, gió nổi lên. Nước đọng đã được chuyển đến cổng cộng đồng rồi. Bão hoành hành và mất điện, cuối cùng cũng khiến mọi người sợ hãi. Tâm trạng căng thẳng bắt đầu tràn ngập. Tôi đã tăng giá mua mì gói lên 30 nhân dân tệ. Vẫn không ai trả lời. Cả thành phố chìm trong bóng tối. Ánh sáng rực rỡ của ngày xưa đã không còn nữa. Thay vào đó là sự bất an vô hình. Tôi kéo rèm cửa lại, bật đèn năng lượng mặt trời. Đến khoảng 8 giờ tối, năm 1801 trở về với một túi đồ tiếp tế trông khá nặng. Cảm ơn bạn đã chăm sóc. 5 cảnh sát vũ trang nhắc nhở tôi, mất điện rồi, có lẽ sẽ mất nước. Tốt nhất là tích trữ một ít. Tôi đến rồi. Sau khi từ chối vài lời, đã nhận hàng. Sau khi anh ấy lặng lẽ rời đi, tôi nhanh chóng đóng chặt cửa ra vào và bật bếp ga lên, chuẩn bị một bữa tối tuyệt vời. Đi ra ngoài vào ban đêm để vứt rác thải nhà bếp, nhưng tôi tìm thấy vết nước trên sàn hành lang.
Ngoài ra còn có một chuỗi dấu chân có nước, cuối cùng biến mất ở cửa vào năm 1801. Đi chơi trong ngày, buổi tối còn đi ra ngoài 3 cửa thét không gì. Hắn không sợ nguy hiểm, ngày đêm tích trữ đồ vật. Không chỉ vậy, còn nhắc tôi tích trữ nước, đồ tặng dường như cũng có chú ý. Sau khi trở về phòng, tôi chìm trong suy nghĩ. Năm 1801 này không phải người bình thường. Sự mát mẻ của cơn mưa ban đêm. Tôi ngủ rất yên ổn. Ngày hôm sau khi tỉnh lại đã là hơn 10 giờ sáng. Có tiếng động lớn từ dưới lầu. Mở điện thoại ra phát hiện trong nhóm đã nổ nồi rồi. Nước đọng đã tràn vào cộng đồng rồi. Nhà của cư dân tầng 1 đều bị ngập lụt. Ai đó đã tải ảnh lên. Nước đã lên đến mắt cá chân rồi. Điện thoại báo thức không gọi được, cho dù gọi được cũng không giúp được gì. Người dân chửi thề. Một bên vội vàng chuyển hàng lên lầu. Một số thông minh, mọi người bắt đầu hỏi trong nhóm. Nhà ai có thể tạm thời giữ lại một chút. Bình thường hàng xóm giúp đỡ lẫn nhau trên đảo cũng được. Nhưng bây giờ không chỉ mất điện, ngay cả ga cũng ngừng. Đội cứu hộ cũng không thể vào được. Ai dám tùy tiện tiếp nhận người khác. Xin Chúa thì dễ tặng Chúa. Nếu người vào không chịu rời đi thì sao? Nhìn vào một vấn đề, ăn cơm là vấn đề. Sợ nhất là tốt bụng làm chuyện xấu. Không khí trong nhóm trở nên im lặng. Người dân ở tầng 1 không còn cách nào khác, không thể bị kẹt trong hành lang được. Mưa lớn và bão liên tục. Hành lang ẩm ướt. Cách sống. Nhiều người không cam lòng. Thế là bắt đầu tìm từng lớp một. Gõ từng cái một để hỏi. Không được. Trả tiền làm khách sạn cũng được. Người dân hoặc là im lặng, hoặc là tuyên bố nhà đã đầy người. Cánh cửa lại vang lên. Trong lòng tôi nghi ngờ. Người dân ở tầng 1 nhanh như vậy. Sau khi mở cửa thì ra là năm 1801. Hắn vừa tỉnh dậy, trên mặt có chút mệt mỏi. Nhà tôi đổi cửa rồi. Cái cũ chúng tôi cùng nhau lắp đặt đến đầu cầu thang. Chúng ta cùng nhau lắp đặt cánh cửa này ở cầu thang dẫn lên tầng 18. Sau khi đóng gói, năm 1801 đưa cho tôi một chiếc chìa khóa. Người dân ở tầng 1 tìm thấy ở đây. Nhìn thấy cửa cầu thang, sắc mặt tái nhợt, nguyền rủa và quay đi. Tôi đang ở trên lầu nghe chuyện này. Cảm thấy như vậy là tốt rồi, tiết kiệm rất nhiều rắc rối và nguy hiểm. Cánh cửa này tạm thời cách ly rất nhiều vấn đề. Nhưng tương lai không nhất thiết phải như vậy. Đến lúc đó cũng lắp cửa của tôi vào. Nếu không một khi người khác nhận ra tầng 18 có lương thực, đập vào. Cho dù có bao nhiêu cánh cửa cũng không thể ngăn được. Chờ thời cơ chín muồi, không quá muộn để lấy cửa ra. Mực nước tiếp tục tăng. Đã ngập đến giữa bắp chân rồi. Để tránh lo lắng, tôi tắt điện thoại rồi. Tận hưởng một giấc ngủ chưa thoải mái. Sau đó vào không gian và bắt đầu trồng trọt. Nhìn vào số lượng ngày càng ít trên bộ đếm thời gian, tôi biết không thể có khi cắm hồ bơi số 4. Phong là cuộc sống. Tôi đã gieo hạt giống trên mặt đất. Sau khi ra khỏi không gian, tôi thấy mưa đã tạnh, nhưng mạng lưới cũng bắt đầu không liên tục. Như thể cả thế giới đang đứng yên. Nước trong không gian không ngừng, cũng treo đầy. 3 gia đình ở tầng trên lần lượt chiếm 2 lối đi trên tầng 3 và 4, làm cho cư dân của tầng ban đầu cảm thấy rất chán nản. Nhưng họ cho rằng mọi người đều không dễ dàng, cũng không nói gì nhiều. Tuy nhiên, rất nhanh có người không thể không vứt rác theo ý muốn. Thỉnh thoảng gõ cửa yêu cầu vào nhà sử dụng nhà vệ sinh. Không thể xả bồn cầu do mất nước. Người dân chỉ có thể đón nước mưa từ ban công. Tự nhiên không muốn để người ngoài vào. Tức giận tầng 1 cư dân chỉ đơn giản là giải quyết ở hành lang. Nó bốc mùi. Vì vậy, họ tiếp tục di chuyển lên trên. Thái độ này dường như nói rằng vì chúng tôi không tốt, cũng không làm cho người khác tốt hơn. Trong nhóm cũng bị chiến tranh tàn phá, đầy thù hận và bạo lực. Hoàn toàn không có bầu không khí hòa hợp trước khi bão đến. Điện thoại của tôi liên tục đổ chuông. Dương Vĩ không từ bỏ yêu cầu thêm làm bạn. Sau khi bị tôi bôi đen lại nhắn tin. Ngay cả Ngô Mộng Giao cũng đến tham gia. Để tôi giải thích, tôi và Mộng Giao chỉ là bạn bè bình thường. Chắc là cô gái ở tầng 12 đã bị họ ăn hết rồi. Có vẻ như họ quyết tâm. Tôi có thức ăn, nếu không phải cầu thang có cửa. Tôi em rằng họ đã xông lên từ lâu rồi. Tôi đọc tin nhắn nhóm. Quả nhiên thấy cô gái ở tầng 12 gửi tin nhắn giúp đỡ, sẵn sàng đổi hàng hoặc trả tiền. Tuy nhiên, nước và điện đều ngừng hoạt động. Cứu hộ chưa đến. Rất vất vả gọi điện thoại, chỉ bảo chờ trong tòa nhà, đừng ra ngoài. Sau đó không gọi được nữa. Theo dự báo của cơ quan khí tượng, bão sẽ đi qua trong 4 đến 5 ngày nữa. Hôm nay là ngày thứ 5, không chỉ không suy yếu, ngược lại càng ngày càng mạnh. Tôi đứng trên ban công, mơ hồ có thể nhìn thấy vật thể trôi nổi trong nước. Quan sát cẩn thận bằng kính thiên văn, một cái xác